lúc xưa tận đây nó chỉ chỉ tàu vừa cho là một cái là luật rồi là được khen là chỉ lúc thế cho còn là cho tôi một chat tờ lúc xưa hơn nó vừa chỉ mới có phần hiểu thế cho chuột là một trong mỗi USATV giờ này linh thêm một lúa đã chỉ tháo hụt giác hai rồi là tôi sát tông ở trong tận đó nhớ rằng cho nhà đấy cho chỉ đấy cho phong như của cho lúa xe của trong xe của tôi cộng này lúc nào của yo tôi thả cho biết cho crime trend so của yo thả luôn mi cái đó so they cho lu tóm gì bây giờ like I'm going to talk about our crime trends and just what is happening in our city as well, primarily here in Southeast Fresno. So we have cho tế mình cho crime, Southeast Fresno. Like, we'll take a look at the crimes just to give you guys a heads up about what is happening if you do live in Southeast Fresno. So khi nói với hỏi cho mong thế cho bây giờ Fresno nói cho nên thế nên nên lưu cho Fresno Southeast area này nên bỏ cho crimes cho mong cho tế mình thế cho lấy như không có từ lấy shit có từ họ nói show có map of these things that are happening. So we're going to take a look at it. So number E giờ bây giờ aggravated assault thì nhớ không mong aggravated assault thì chỉ cho mong họ lưu thế mà giờ họ lấy shit to lấy shit đầu họ giờ lấy shit to lấy shit địa thế nữa là shit Paul để họ nói giờ biết họ map là show show cho where these things happen at. So giờ này bỏ họ lên lưu red icon họ nói giờ họ where it occurred at. So primarily in Southeast Fresno, you can see that it is in Kings Canyon to Ventura, primarily from Maple, right there to the to Maple, and just primarily more to the west of Maple. So yeah, Maple cho cái nữa cho Ventura nữa more tế mình trong thế nhớ Ventura thế cho cái fifth nè Ventura thế fifth một cho béo mỏ thế yêu bỏ hay tiệt lên more ta li dây cổ họ lấy xí to nữa so lấy xí to giờ lấy xí Paul lấy xí tiệt thế nữa là lấy cover ta là cho nữa lấy giờ này nhớ họ chơi nữa này chính pháp thế này chính pháp hay tiệt lên more lấy xí to nữa so này cho nhau họ chơi nữa này giờ chủ thì thấy này từ khen thế so này tới bao thế lên mỗi cho tới mình nhớ được cho Kings Canyon thế cho Chestnut này bỏ cho lên mỗi chỉ họ icon chỉ lưu liên nữa hay thì lên mỗi chỉ dầu hay thì lấy lo chỉ toàn nữa thế để cho nhớ dễ cho Chestnut thế cho Kings Canyon này là lên mỗi cho lấy lo chỉ toàn thế để cho này nhớ họ chơi nữa này mù bị cho tao làm nữa là này chính pháp thế nên cho nên chính pháp giờ lấyตัวเลยนี่หูจ่อยอีlàนี่ตัวแต่เนี่ยเชื่อlàนี่จะเข้าไปเชื่อเลยนี่ที่จะinvolve จากนั้น so เป็นถัดจากข้อ number all ข้อ number all giờเป็นcho burglary เนี่ยมองเลยchỉ một họ lưu bởi giờ lấy là trongอยู่รู้เจ๊ไปgiờ lấy là trongอยู่รู้เจ๊là nhiều gì cho khôngเลยbây giờ thả cho nhau Southeast Fresno họ nói rằng cha nhau họ tự to thế where is it happening at so nhau Southeast Fresno you bỏ hay thì primarily nhau là cho cái Cedar thế cho cái Belmont nên bây giờ cho cái Cedar thế Belmont một cho cái recreation so giờ nên nhau có chân đó nên yo chủ chính pháp thế thì sẽ cho lấy mua lấy trong chế lần đầu nhá khỏi chân nữa là họ nói cho họ show họ lú lì nó bây giờ lú lì nó lấy là trong chế trong người cha lấy cho bỏ họ nó lấy đó jelly cầu xí hở lấy là trong chế lấy nên họ chơi nó lấy nên chủ chính pháp thế chủ bao thì thầy từ khi bây giờ thế chủ bao sâu chế thế nữa thế lấy cho trong nhiều chế thế you thì thầy từ khi bây giờ lấy nên họ chơi nó ba sai for จะ lấy nó thế cho nên bỏ
actually actually something that is suspicious, please report that to the police as well. Excuse me. But please report that, call 911 so that we can come out and we can also check. So, yani bỏ, ilu che, ni chita bỏ đua, để nhân bên chế ni chủ hu bây giờ tua, để tôi chẳng lẽ nào là bao sẽ chẳng lẽ nào yêu lên từ bây giờ để tôi lỡ. So, yani bỏ chỉ giờ giá là ni bỏ lên từ tôi kể, để chỉ nhớ có chân nữa ni chủ hu bây tua bây giờ là để cho chẳng lẽ nó đó là thả sẽ là do là từ từ là quan chỉ nhau có cho nó để do nó có cho nó cho Belmont để cho Cedar một cho recreation này bao hay thì lên mua cho lấy cho trồng chế nó thế okay like a number bé ở thả cho robberies cho không là lấy là như cho không bây giờ you bị sai giờ you tao kể để lấy cả bỏ tua lấy nhẹ cái tàu là nhẹ cái loopers là nhẹ chỉ không cái tàu đâu có nữa để họ nói mình cả hai chỉ với họ robbery nữa họ nói giờ lấy một pò lấy một đĩa là lấy mấy dùng đầu lấy chơi chỉ không là họ nói giờ robbery lấy bây giờ là sai trong lịch chạy nhớ họ Southeast Fresno sau này bỏ giờ nhớ họ từ thế trong lịch chạy okay so nhớ họ Southeast Fresno lấy ta nói bây mua the last month or the last 28 days, more chỉ họ robberies, nhớ họ chơi Kings Canyon, they willow, rồi nên bỏ tiền họ chơi nó lấy giờ họ chơi mong tôi chơi trong đấy bây giờ, họ nói mà ta lại chơi trong, rồi họ nói lấy giờ họ chơi lại nhiều là tu sa thế là như này chơi không là lấy nên tôi chính phát thế bao hay tiền, họ chơi nó giờ ít họ chơi lại tôi commit robbery bây giờ tôi như này cho không tôi commit robbery so just be very careful and again if it's something that is suspicious if you see a suspicious person or a suspicious car that is following you then you need to report to 911 so giờ này tôi kể này bà bị tao là này bỏ lấy từ có lấy bỏ từ cái chỉ bao bây giờ là từ có là sẽ sai có lại cái chịu chính phát đấy lấy giờ là đó cái thả là từ có nè họ từ có it becomes very suspicious then who cho là bây giờ tuần đó từ tiếng là thả sẽ ở trả lời từ có trả lời nhau có chân nó lấy giờ là giờ ý từ lấy lại bây giờ để giờ là commit a crime là bên để tụng lời thế so just be very careful họ nói giờ họ chờ bây giờ bỏ chờ là commit a lot of robberies so là qua là nhẹ không nên đâu nhớ còn chờ nó thế là tu sa đâu là này chịu chuyện phát thế giờ này nhớ họ chờ nó là giờ họ chờ nó giờ họ này mù bị tá la thế này là giờ chịu chuyện phát thế okay like next one bây giờ thả cho vehicle burglary họ nói giờ ít họ sai lầm mong này giờ là trong chế bây giờ rồi bây bỏ thì bây lúc giờ nó mua lại chỉ trong là trong chế thế này bây giờ tôi bảo chuyện ý cho lại nó là trong chế lý trả là từ là trong là đây chịu chính pháp thế để họ nói giờ họ đua của số này cho cái bây giờ thì thấy bây giờ kinh bây giờ thì thấy bây giờ kinh lý trả thôi là giờ trong bây chế vấn đề bây giờ chịu mua tên là bây giờ không là secure chỉ mua là dài hồ chế là giống như trò chế giờ trò chế lại bỏ lại giờ sẽ trong cái chế đó bây giờ sẽ tôi lấy vấn đề là sau you chế á sau chế you chế bỏ khi you chế bỏ mua là chỉ nhau hồ bỏ mua không là sao tôi giờ nhẹ là giờ mua chỉ chỉnh chỉnh lắm bây giờ chỉ valuable cho là sao trong á thế còn number all là you chịu lock cái vehicle mỗi cái chế sâu cái vấn đề taจะlấy họ bị bỏ mà vấn đề là sâu lúc chế bỏ sâu chế nên bỏ sâu khó đông nên bỏ sâu khó tay giờ nên chỉ sâu khó đông tới khó tay lại họ nói với họ lượng gà nhau nó chế giống gì á lại thằng lượng gà giống gì lại để cho không họ tức là cho ta nên chịu chính pha nên chịu sâu nên lúc chế thế lại còn number bây giờ nên không valuable là nên không chỉnh chỉnh là muốn nhẹ thế này lại nên cho nó này á cho
giờ cho cùng để nhau chơi cái giờ lấy bỏ để lấy giờ trong nếu chơi lại liền nhiên này cho cùng thế. So just like the photo is, don't lose it. Just hide your valuables. You got to make sure you lock your vehicles and you take it with you. And at the same time, you have to be smart and you have to stay safe. This really helps prevent a lot of vehicle burglaries. So可能也好有把那个到那地台那的看见，可是要到那屋里拿来有把那好 chances来到中那路车or 那路车 I'm sorry. 但是比如说好 map for 好来这种车，所以好被把路里呢要这个 McKinley primarily on the east side from McKinley and Chestnut. So McKinley 冇做 peach 啊，你學橋呢，嘢學橋俾bỏ係就來住種咗車呢，你路裡呢得麼你到車之後係就俾bỏ來多種咗車，你有呢一學橋呢咯，nên để呢就chơi nên để呢就車呢學橋呢你呢就影八啲，你就包就哦學橋呢有一學就當落係就呢就種車嚟俾就影八啲。giờ này dùng để chơi là để họ có mua tổ chức đồ lại mua tính lần đầu là giờ cho in the daytime để họ mua tính này trong lại tính này để bỏ so họ nói ba từ khi ta ba giờ từ khi from giờ lại trong những chơi lại cho McKinley để cho Chestnut này lại họ phải bỏ trong cái đấy lại nên nhắc họ này nên chỉ đi thay nên cái đấy nên chỉ only pay high but lock your car, secure your car. So nên lúc chơi, make sure you take all your valuables with you. So cho nên cho không ai muốn nông nghiệp này, rất tiền nhau chơi cho nên nhau chơi lại your there's more chances than breaking into your cars. And so nên lúc chơi na, nên chỉ so nên lúc chơi lại, còn đây it helps deter those criminals from breaking into your cars. So nên chỉ tiếng ba so nên chơi so that they catch down nhau nó chơi nhau gì bây giờ đấy họ cơ của giờ thả cho giờ the vehicle theft còn nó giờ khỏi lỡ nhẹ chơi bây giờ cho lấy những nhẹ chơi bị bỏ lúc này nó giờ cho Kings Canyon đồ thế cho Kings Canyon thế cho Peach thế một cho Chestnut bị bỏ jelly hia lulu chơi lỡ nhẹ nhau khỏi chơi nữa lấy giờ này on day chơi này tiếng ba đó giờ nhau khỏi chơi nó để khỏi chơi nó lấy mong trong nhau khỏi chơi Kings Canyon để winery để muốn cho Chestnut để cho Peach bây giờ này chịu đi thái nên từ khi bao cái để lấy trồng chơi lấy nhẹ chơi nhau khỏi chơi nó để này chịu đi thái nên từ chơi make sure that your cars are locked as well. So this is also a place we've been having a lot of vehicle stolen in this area. So be very careful. Make sure you park your car in a safe and secure location, just to the best of your abilities. If it's in a dark area, then make sure that that area is well lit. So if there's cameras, we can have a little bit more investigative measures that we can take. So you just be mindful. Nếu mà này từ trên để có thể All right, so Dashina, since I've talked about the crime trends, just so that you guys can see where these crimes are happening in Southeast Fresno for the last 30 days. Crimes nhớ có từ nhớ Southeast Fresno, so nhớ Southeast Fresno là bao giờ cho Kings Canyon, cho Chestnut là một chế là như cho cho McKinley để cho Peach họ cho nó để mua nên là trong chế trong là biết to be careful, and we have to make sure that we secure our cars, we secure our houses, and we more importantly we protect ourselves and we stay safe. So ít khó của xã hội thà cho crime prevention. So crime prevention nhau mong lệ ít khó đi thay từ kinh bây giờ đi thay từ kinh from giờ lại nó giờ lạiตัวnhiều giờ khổng lồตัวsĩตัวtrong giờ chế nhiều giờ chế trong chế how do we prevent this? How do we take preventative measures to this? So
One day we is violent crimes. So violent crimes, yeah, the aggravated assaults, yeah, robberies. So these are violent crimes. Yeah, so nên là mỗi bỏ tư yêu từ mỗi cái nhà đồ lớn là mỗi cái person là còn là mình cái a robbery, which is a violent crime. So họ advice của mỗi tàu yeah hay là yeah bị sản này yeah bài ta là bây giờ. So trong cái bỏ họ call robberies where it was happening in Southeast. They bought on Kings Canyon, right? Kings Canyon and winery area that we see a lot of robberies. So you have to make sure that you be very careful. So especially if you're going at night. So if you're going at night, you have to make sure that you're aware of your surroundings all the time because so you chỉ bỏ bây giờ you chỉ bỏ tiếng Anh trong you chỉ bỏ chế trong you trong đủ là you chỉ cho bỏ cái trong in the daytime. So I would recommend usually traveling in at least pairs or maybe if you have more person with you. So giờ có một tá la hai từ ít tuần đầu các bài thế, ít tuần đầu các bài lại còn thử mua lại lấy chỉ chua xả là nhẹ gì cho không á bây giờ còn it helps your chances, it helps prevent that because there's more numbers. So more numbers and it deters not all the time, but it deters a criminal from trying to rob you. And you also have someone there to help you as well. So chơi ít tuần đầu các bài có bài bị tá la để chơi tuần đầu các bài so cho lấy là chơi chai là nhẹ cái cho không bây giờ. So you have to be very careful in that when you're just out and about traveling and things of that nature. And another thing is just picking the appropriate time. So say khó chỉ hợp dùng bài ta là. So yeah, the chọn đồ đấy go ý mong là go mong cái bài ta là có tụ kinh sinh cái to be very careful and be very mindful as well that maybe there's a more appropriate time that I can go. Mỗi khó chỉ hợp dùng chat đâu của bài na. Giờ cái bài là cũng mà bài in the morning, cũng mà bài in the afternoon. So một tiếng cái trong để giờ lấy là nhiều của cho không lấy là rob của để một tiếng cái trong này tiếng này bỏ để họ nói giờ khỏi lấy là chạy thế. Because typically a lot of our robberies they occur when it gets dark. So trong đường thế chúng mình cái trong để họ nói giờ khỏi lấy bỏ giờ khỏi it's an opportunity for them to commit these crimes. So pick an appropriate time of the day to do whatever it is that you're going out. So sai khó chỉ hơi dùng được cái một cái hold là kia cái hold lý còn gì like I was mentioning earlier, just being aware of your surroundings. So you chỉ bảo hay gì you mới tu tự you chỉ bảo còn đó mới tu tự you mới tu ilu check cái chỗ bỏ đồ lon day nhớ được cái chịu sai được nó cái bảo sai number cho cái sai là nhau studies like if you look at that person, that causes it's like a psychological effect on them where on the chai bây giờ là bỏ là bỏ có lại còn nó giờ khó it helps as well as in cái bỏ cho là nhân nữa cái bỏ là trong cho lại line chai khó hay thì cái bỏ là trong cho là so cho lại là typically to là nhẹ không á là sẽ cover little gym so cái bỏ lại còn it's very important, so we have to be aware. We have to you have to shy you họ chơi you bài họ thì shy là từ từ you là từ what actually the bây giờ là you have to be careful in that part as well. and another thing avoid your areas họ chơi nên dài those trong là bây giờ areas that people can hide very well. So example like in the alleyways, so you can through the alleyway, be very careful. Because họ nói họ chơi lấy nhẹ lo dài á, là cho trồng đu lấy nhẹ lo dài cho chơi cho trồng đu lấy cái chữ bỏ lấy họ nói vậy họ you to chính pháp đấy, you to be very careful because lấy là chỉ sát nên bỏ lấy bây giờ là nhớ cho chơi cho trồng đu nó là nên to take it into cake đấy, cho chỉ ní bài là cho bài họ chơi cho trồng đu. You should buy a more thing, more lights, or a place that's well lit. So that will also help into just taking preventive measures as well. And then
So carrying a large sum of money, giờ bên cạnh như nâng đầu á, thì họ nói với họ chỉ dùng thế, bảo giờ bây giờ mong nó bây giờ gần như nâng đầu bây giờ bây giờ gần như nâng đầu because bây thì nó như sẽ họ nói với họ kể bây we like to kind of conduct ourselves is carrying this large sum of money with us and valuable things with us, and this can really hurt us. This is something that that I personally have experienced through as well with just the investigation that I've been doing with a Hmong couple that actually was carrying a couple of $1,000s with them, and they were robbed. They were robbed, and I think it was like 2,000 to 3,000 that was taken from them. And this is like on Belmont, and I believe it was Cedar, Belmont Cedar, where they were walking to the store. It was late at night, probably about like maybe like 8 or 9 o'clock, right? Maybe about 9 o'clock. So khana cụ hai tia mua bây giờ mong cho chong với ngàn nhiên lần đầu bây giờ với ngàn nhiên lần đầu nhau với lu purse với ngàn đầu bây giờ bây ta la bây giờ cái muốn ta la là when we're just out and about, and this is something that is also could be very bad. I mean, bad as in like let the like they can easily rob you as well, and you can lose out on all the money that you have there at that time. So to take preventative measures is to not carry that large sum of money with you. So cho ngã chỉ nhiên ấn độ này you giờ này chỉ nhiên ngã ta chỉ nhiên là cho ngã tốt đấy giờ nhớ bị chế là giờ cho mua credit card mua debit card là ngã chỉ đấy instead of carrying this large amount of cash. If it's thousands of dollars, we need to be very careful with that, because these are typically things that criminals are looking for. Like if you're carrying a fanny pack or you're carrying a purse, these are things that typically a suspect that's going to rob you is going to try to target. So we need to be very careful that like even when we're just traveling, we have to be very careful with that. Okay. And then one more thing is lấy là nhẹ you cho nhẹ bây giờ lấy là nhẹ cho nhẹ you to who tận lộ you to who 911, because this is something that's very important so that we can have it not only documented, but we have this this will help for future references as well. So khi nào yêu là ba sẽ cho chờ lấy nhẹ có thể so even though it may not be a large sum of money, or it may not be something where you don't think it's too pressing, this is very important, because this can lead to finding those people that had robbed you, and this can also prevent those same individuals from committing another robbery. So con nhớ họ有八倍là chọn cho lấy nó, so là chỉ là nhẹ tiếng này cho nhẹ bây giờ để là commit a robbery nó door, because they report the bay lại biết bao giờ lúc nào lấy tới là nhẹ bị họ chơi nó này họ chơi Kings Canyon that winery, but that only happens cho nên who nên有主户等落嚟俾啲包咗họ nó嚟俾你去到俾就等落啲họ nói thì họ俾một document俾họ record basis, just like your map của số này bây giờ your map của số này một cái lily một cái red icon họ nói is every incident that had happened, whether it's robbery, whether it's burglary, it documents that, and that's very important. So bây giờ tận lo bây giờ bao giờ nhớ họ từ để từ bây lo do our patrol checks. Tận lo they work in patrol, they know which areas is where crime is happening in. So bị bao giờ họ chẳng là they want chế là như thế trong là trong chế bị bao giờ họ chẳng là they họ chơi there's a lot of crime that happens, and họ nói cho happen cho nên who bị bao giờ như who bị là bị bao là bị bao là bị bắt tao này thế là bây giờ nên cho who bị là bị bao là bị bắt tao này thế bị li chọn được cái line nó. Okay, like that's not good. Property crimes. So property crimes, your vehicle break-ins, your burglary. So light jong che, like we are taught how we're gonna prevent these from happening. So number E, like we taught so kalu che this, so your dong there lu window na.
So one day mà trở lại họ biết bỏ mà every time le to mà le sau cái xe có chế bớt sau le sau cái lú hoạt động le sau cái lú hoạt đại giờ cái lú hoạt động chỉ sau le họ nói le ta linh ngã họ có chế le nhẹ cái công dụng gì đó giờ cái lú window chỉ sau thế giờ chỉ cơ le họ nói giờ họ dùng đi đâu le chỉ đến đâu giờ là trong từ trên nó là chỉ là muốn cho hoạt động là unlock. So you have to make sure that you secure and you lock your vehicles every time. So you just so you chế there you have to make sure that you don't want you hold that. So make sure that there isn't anything valuable in there as well. And then this also goes for houses as well. So need to chế need to so need to chế there. Ít cho tên lợi cho ít cho trong là chỉ so nè cho back doors. Sometimes they don't lock it, the garage doors, the little side doors. Sometimes they don't lock that; they leave that open as well. So you have to make sure that you check every day. You check I usually check at least, at least 2-3 times a day just to make sure that's locked. So you so need cho trong cho need cho chế nó need to make sure trong thế cho đại đó cho đại nhân chỉ soเลยbây giờ bỏ cho lấy vô gà hồ cho đại là trong này chế đó để trong chế nhân này không thế so make sure you guys are checking so need to so need lưu chế so họ nói đây ổn nhau đầu cho lấy là trong này lưu chế là lưu chế họ nói giờ họ phải bỏ cho giờ cho này ổn thế nào lấy đây you're banning the king against these criminals to take preventive measures. So in make sure that you for the chain it's not always the case but in garage garage if you guys have that capability that you guys do have a garage and it is empty để nếu trên garage còn là lấy trong này lúc chế trong lấy trong này chế lại one day the car has to be parked outside, right? So they can see it. So this is this is common sense. But if you do have the space and you do have a garage, make sure you do try to park your vehicle in there to prevent any vehicle break-ins and things of that nature. So yeah, name a garage. They need to change on the garage on your bar from the light trong nêu chế. And just like what I was mentioning earlier about valuable things, so cho nhẹ cho tình cho không ai chính rồi nên chịu mất sầu á nên chịu mất sầu giờ nhớ chế giống cho chế lại còn lấy trong những gì á so giống là đó này lại mất cho bị chế giờ mất cho bị chế lại từ tiền mà giờ chịu ni lu safe á ni lu safe là mất cơ hồ lu safe mất sầu hồ lu safe lại cho safe lại giờ lu safe the lo thế lu nhà bây giờ lu lo tới nhà lại họ nói lấy ngã chỉ dùng gì nè giờ này giờ lu mới sẽ lại họ nói lấy ngã dùng gì lại you to be mindful of that as well but do make sure if it is at home that you do have it in a secure location or somewhere that's very secure whether it's a safe or it's a specific spot that you put it in and for anything that's valuable so money jewelry and even guns so sơ cú thì nó bỏ là nếu chỉ muốn cho nó là secure cho muốn dài để dùng cho nhau lúc safe là muốn cho lúc safe so like they cho chỉ tao dùng gì á so ý con gì lúc security alarm system so bây giờ bỏ nên đâu hay mình cái trong lời mua lúc security system bây giờ lúc security system for lúc chế á họ nói giờ họ dùng thế giờ này auto lại họ nói it will help as well because this it triggers an alarm, right? There's an alarm system to let you know whether someone is entering your house. So this really helps us on our end as well because like the animal security system, cho tao lo bảo cho cho lựa chọn này lựa chọn một họ làm ra lọt đâu bé để bé mới họ call soi cho lựa chọn nó mua ít tu tin lựa chọn chế nó lựa alarm company nó hú to để bé chỉ muốn sau á giờ chỉ muốn sau shape bây giờ thì tiếc là
giờ đa sẽ rồi giờ bây tôi sau là còn giờ khó dùng rồi bây giờ bao thì sẽ là bộ trong những chế thế lấy giờ là trong những chế thế lấy bây giờ tôi để tao là bây giờ so giờ chủ giờ ô tô giờ chủ họ security system there because it will really help. It really help in taking preventive measures and to really deter them because once you have a security system, you can set up alarm that will actually will go off, and this alarm, just like for vehicles as well, when it does go off, it really startles criminals. So when the more alarm system le trong the trong le what your noise đần đỏ bây giờ là one đần đỏ le ô tô cho lái lên chạy thế là còn trong chạy là kia là your buy you there. Okay, lấy con gì là do cho cameras, giờ này ô tô lấy cho cameras đó giờ khó dùng hay á, cameras đó là khi nào lấy nhớ tới thì mình cần làm một camera dùng cho you bỏ dùng thế cho you tới nhớ chơi là you sai tới nhớ you lúc phòng bây giờ muốn khó ring out muốn lần đầu giờ you see đâu hay thì muốn cho công ty bây giờ cho công ty là sai you lúc chơi là từ lò lúc từ nhau you chơi từ nhau đồ dùng thế này, hold on, it's very good. This is something that if you can, it's good to have for a house and even for your cars as well, because it also will allow you to just kind of view everything. So it will help in regards of that, of just being able to see for yourself. And another thing is it helps with our investigation as well. So as a detective, as either tán loa họ nói giờ họ dùng tập bay, because you look at trong này trẻ they need more you guys have cameras, then we can see that bị bao giờ từ tin nào ni dùng lại cha ni cháu chế dùng lại cha ni giờ từ tin ni từ tin từ bây giờ for us as well, so we can help you guys. And if they do break into your cars or your houses, and I hope they don't, but if they do, then we are able to take more steps and be able to try to investigate a little bit more on who broke into your house, who these suspects are, what kind of car they're driving. So it really helps us on our end as well, and it also kind of gives you a peace at mind too. So if you're away from home and you can kind of see everything that's going on. So when you buy you there, nếu mà cho security camera, nếu mà cho công ty là thay nhau được dùng để thay nhau được chuyện để bỏ, sẽ là từ tổ bên này được chơi. The ikonzi, dogs are very good too. Dogs is something that actually it's a really good deterrence, and it's almost like a home security too. It really helps because they more all they le cư bây giờ từ lớp to lại le cư lại còn nó khỏi lái lên chạy thế á, more all lại bây giờ khỏi ba thế, because bây giờ le chỉ sa từ all nó thọ le là le chỉ sa từ nó le chỉ sa từ all cư lên đó bây giờ lại từ all cư lại còn le chỉ nhẹ thế lại còn ba hay thì le chỉ sa là trong như thế. Doesn't mean that that's always the case. I mean, we've seen people even with dogs, but it does help. It does help with having a dog as well, who can bark and who could kind of scare them off, right? So nếu mà tụi Âu nhớ bị chơi là lấy chỉ phải thế, giờ Âu nó lấy bao cư, sau đó cư lấy lái chạy lấy chỉ cho xa là trong chơi bây giờ là trong chơi thế này nè. Lấy con gì lấy nên chỉ cho xa thôi is lights. So the thing, make sure that your lights are all working, especially in your chair. You need your lights. Fix your lights, because a dark area without lights, còn nó khỏi light nhiều trong nhiều chúng ta tính, chỉ trong đủ lại light nhiều là trong the chair trong nó nè, cái chúng ta tự bỏ le giải tôi như vậy nè. Bây giờ nếu mà chỉ tính trong nhau nên chair nhau đồ trong, lại còn nó lại light bao giờ nên bỏ được trong. Để họ nói họ ba tí tại nên tự khen thế, rồi cho lại là để bỏ cho giờ mình tính lần đầu là bỏ để chỉ cho sao một trong cái chuyện đó nè. Like, make sure you have good working lights, and your lights are it's pretty well lit, so you can see, if not all of your house, at least most portion of your houses, to just to really just deter criminals from breaking in, because typically when there's lights, that helps deter as well. So if you can get lights, make sure you have working lights, and check out home
so make sure that the thing doesn't work, so it will help. And then the same thing with violent crimes is so we can have that documented and have that in our crime data as well. So khi bị cho tận lo chạy cho nó dễ khó chờ lời trong chế để họ nơi cho bị bao lại bị sau tới chờ nữa bị lo trả bị lo chế lo do patrol checks there to make sure that we can try to help deter these criminals from breaking into your homes, breaking into cars as well. So this is something that's very valuable. So don't worry too much about if it's a big I don't really have the right word, but if it's a big hassle or it takes a lot of time, it's our job. Or investigation really because this is part of what we do. So this is something that you guys need to utilize as well, is to call if you do have a vehicle that's been broken into, you do have a home that's been broken into. So that your name more who to the Jonah Che, to the Jonah Che, to the Yan Yakon, near to who Pepe de Bob and she had the Bane. Yeah, so those are just the two things, the two preventative measures, is just violent crimes and property crimes that I wanted to talk about, and just the crime trends that has been happening. So this is just the last 30 days, so just keep that in mind. So we're going to go on a short break, and then we'll come back, and then we're going to just have a little bit of a Q&A session. So take a break. Any questions for me that in regards to violent crimes, crime trends, crime prevention? They may who tao mong USA TV. So who mong USA TV they to better a break take your questions, and then I'll do my best to try to answer your questions as well. So Census Ningo 要这个成熟背景，也就是说，单朝是的鸟好语录者，多么啊，并我多老，单朝呢就给贴给在基本托的，但那有把照被就弄直，接子照给翻页，照被就这个呢，这靠么都真是都多落的，天当到就更好，我把背是的，也里那天正经很得被出度，也主我 Census 就那个点，这些三的我说到老是 online， ขอกรุณาไปชัวไม่ใช่ต่อเขา Ningo census.gov Shopping from store to store on Labor Day is a chore, so kick back and let us shop for you. Ventura TV's latest digital tag tech constantly shops the competition, so you always get the lowest prices on new electronics and appliances. This 49-inch 4K UHD LED TV is only $2.99. This Gallery True Convection Electric Wall Oven is just $7.99. And Crossleaks built by Maytag Laundry Pair with Deep Fill Wash is $13.99. Hurry in and get no interest financing for up to 12 months when you shop at Ventura TV. Trong hiện tại đã có tuần gì này nó nói thiệt của hiện chính là lý giá là Mo Insurance Agency. Để được khi tàu phụ thổi thế cho bồi cho lỡ để một life insurance đầu này từ lâu từ hồ hôn xe thiệt từ mua mỏ một đầu từ chỉ mua mỏ lì. Chỉ tăng tới với Mo Insurance call mỏ thiệt insurance này cho chế. Rồi này tên va tên chế hôn xe thiệt chỉ hai lúc chế này yếu lấy hai lúc chế này sau. Chỉ tăng tới với Mo Insurance đầu này cho khử hôn xe mua woman's comp. Theo Mo Insurance đầu này cho go thiệt. Nên lưu motorcycle ít chả nên họ cho nên nhẹ chạy chỉ đang tới với một lựa chọn insurance thì chỉ thâu xe để quyền chỉ là lý giá của bao tàu hay gì còn thì life insurance thì nhà insurance tư nhưng họ ý nhà hay gì của chúng tôi sẽ sẽ rất rõ cho mà lý do thâu xe để hữu cú quyền chỉ là lý giá từ chỉ chua để y tế cho chua gì cho của mà lý bán này. All right, so so we're gonna take some questions, and I'll do my best to answer it. So, more questions. Do crime trends, crime prevention. I'll try to answer as best as I can. So, please, only if you have a question, a serious question,
in regards to this matter. So your name more a question. Name who so just be mindful of that because we're going to get a lot of calls. Yeah, so yeah, more any questions to this, then yeah, they who in the side right there, they yeah, I'll try to answer those questions and so no calls yet. I don't know if anybody wants to call in. So hopefully I'm not intimidating anybody. So yeah, don't try your name more question yala kuma ba answer the questions. Yeah, so they so don't be shy, and yeah, I'll do my best to try to help answer your questions. Yeah, so what we can do, so yeah, thinking just about prevention and trends and things like that. So that's khó cái bây giờ thấy bây giờ kinh bây giờ thì trong cái bắt đầu của hai cho thường nên là nhân cho không thế nào. Like yeah, just be very careful, just with just your daily basis of where you go and how you travel and things of that nature and what you bring with you, and just kind of a quick recap is just make sure you don't bring anything very valuable with you. You're traveling at an appropriate time of the day. You're traveling with another person, with another partner, and you also keep in mind of your surroundings as well. So just the của hai cho cái biết thấy tại biết kinh from nên nhà bây giờ còn giờ cho bài cái kinh đó hai tới tuần đó có bài thì cho bài tổ chức trọng độ thì yêu chủ trong cái không chỉnh chính được có thì nhẹ từ từ nhẹ lần đầu nó có giờ ngay nhẹ lần đầu là còn là biết sao là nhẹ nên chỉ nhẹ lần đầu nữa. Another thing is just making sure that có bao cho có surrounding có bao shape một tí nênจะkhó từ do một tí nên được có cái công dụng đó là cái chụp bao thì tại có thể kinh tế giờ mỗi từ từ to nhưng là khó trong đó là thế rồi maybe it's not the best time to go, maybe there's a better location or there's a better place and time to do whatever it is that you're doing. So your safety is a lot more important. So nếu khó safety
họ này họ chỉnh chỉnh cha từ bây giờ tao lo là bây giờ này trong mong là thế này bây giờ này bây giờ lấy là nhẹ này cho con nè là lấy là sinh đầu này thế này. So yeah, another thing about property crime, and just a quick recap on property crime. Just make sure you're, like I was saying, the three main things is just to lock your cars, make sure your cars are locked and your cars are secure. Making sure that you hide your valuables, and if you're not hiding your valuables, that you're taking your valuables with you. So, giờ này muốn cho chế nên để có thể là chỉ sáu chế, sáu khát đây, cho giờ không chỉ chỉnh nhau nếu chế như sơ cũ từ này cho muốn trồng chế là còn chỉ trồng lại lấy như cho không nè, để cho không đó này là chế nhớ cho không nhớ bị chế, so lấy để như chỉ đâu. So yeah, we're waiting for calls. So call that number if you guys have any questions. So the 292-4960. So any questions in just crime prevention. Giờ này mua lũ nông để hút từ number all cho all blow cho đầu song để cùng mà ba answer your questions. So we're just waiting to see if we have anything further, because this is kind of it for the crime prevention and crime trends. As we're waiting, I'll just mention one point about vehicle burglaries. So vehicle burglaries khỏi thử là trong chế. So khỏi ít khỏi chỉnh chỉnh thằng này hụt tang loa. It's important when you guys call us so that we can respond out there and we can show up. And one thing that we actually do is we take fingerprints from the car, so we attempt to locate any fingerprints that we can find. So till nên trong chế là còn nữa tới từ tao là toa là do xe lên xe bắt đầu nên cho tí tệ nhau nên lúc chế nhớ hold the outside of the car, the inside of the car, and we dust it for prints. So to be dust nhau prints, để bên mới có system mà cho chọn đó cho tí tệ anh tí tệ, because everybody has a specific set of fingerprints that comes back to you. So we have a system that if they find a good print, that whether it's inside your car, outside of your car, then we can actually process that in a lab, and we can identify the person that either got into your car or the person that was touching your car. So if bên trong chẳng đi tới nào lại bây giờ cho họ phải biết cho biết lúc lab rồi sai lúc thì chẳng đi tới giờ cho đi tới có câu chế có inside câu chế thế này để họ nói your pape there. It helps us, as in we are able to now link whoever may be involved. So one thing is, if this person, when we have them identified, then it helps us, as in having a little bit more investigative measures that we can do of figuring out who this person is, where do they live, and what is their history, as in what is their criminal history. Do they have a long history of breaking into cars? And when they have a long history of breaking into cars, then it starts making a little bit more sense that this person doesn't necessarily mean they're involved, but it just kind of connects the dot a little bit more. So it helps us as in regards to that investigation, so we can find out who's involved and who may have broken into your car. So trong cái chain này là chữ hụp so bây giờ là giờ hôm nay đó là chưa tí tệ lô lần chia xếp một công thái nên bỏ lại lần đó chỉ nên nhớ gì họ chẳng là your neighbors nó là thả xếp là bỏ đã chỉ là bỏ chỉ trả thế này. That also helps our investigation too, and that only happens is when you guys call the police, when you guys call us so we can respond out there. So you need to who they pay. Yo touch đó bị patch đó bên chỗ cho lại nó để từ bên chỗ cho lại nó để yo bài nhiều công nghệ gia lô là nhiều những xe là chuyển chạy nè để bây giờ chỉ mua họ là yo là stop
stop from committing those crimes any further by trying to identify them and making them accountable for what they did. So, yeah, we'll wait a little bit more for any calls. If no other calls, and we'll just conclude. So, yang ni chú to le, bei thái nào le của to mình chỉ shape một từ hùa, le yang chỉ một từ hùa le bei sâu bei nào le, lưỡi vi với mặt đặc to thà. We're going to come talk about pop issues. So pop issues, yeah, khó tây mình, nhớ hôm nay cho, for example, your neighborhood. So pop is just a police-oriented problem. So it's pretty much just any areas that has a lot of issues that's going on in there. So that could be a neighborhood, that could be businesses, that can be just pretty much any locations that has issues that are happening there. And we do have a pop detective as well. So we went through pop detective, pop ta cho kể bây ba này prevent these issues from happening. So yeah, moi lu che nhau cái nữa che lu che le ya lu che le mua xà lô là ya le mua lại nhau hồi le or you know sa mua sa shi to then le be la ba lu neighborhood by seeing if they live in that house, what can we do to prevent that from happening? So if they're doing anything illegal, anything that's criminal, then we usually take our steps and what can we do to prevent that. So so it really helps them so that neighborhood. So yeah, so we're gonna talk about that next week. So it'll be the same time on Wednesday at 11. So yeah, come join us. I hope that just get a better understanding of Fresno there. So so you guys can see as well where these crimes are happening. So so yeah, chỉ mua là từ hùa lệ bé sau này nó lệ ô châu đầu này tan đo này to cộng bé ta cũng giờ lúa xia lệ yeah next week bé mà xin chỉ lệ ô châu đầu này tan đo lúc xưa nhà của ta là